Mà quả này anh em mình tự luyện tập một mình ấy, nó cực kỳ hiệu quả và dễ làm luôn. Xin chào anh em đã quay trở lại với kênh của em, Hoàng Châu Bóng Bàn. Và ngày hôm nay em xin giới thiệu, chia sẻ cho anh em một kỹ thuật nâng cao củ quả đôi công trái, vụt nhanh trái tay đấy. Thì quả này người ta gọi là quả tăng lực trái. Ở một số anh em nghiệp dư thì hay là gọi là quả đấm trái đấy. Đây là quả nâng cao trợ số 2 trong trái tay này. Còn quả số 3, còn một quả nữa đó là quả phòng thủ. Thì ở những clip sau mình sẽ chia sẻ cho anh em. Đây là một kỹ thuật khá đơn giản, nhưng mà nó dùng để chống cái bóng xoáy lên và hơi bổng một tí anh em ạ. Phải hơi bổng thì mình mới sử dụng được. Còn lại những quả mà nó thấp hơn thì mình lại sử dụng kỹ thuật giật. Giống như quả bạt thôi, quả này gọi là quả bạt trái tay cũng được. Thật ra cái nào nó rất ít có thể sử dụng, mà sử dụng được là nó cũng rất có thể ăn điểm ngay, giống y hệt quả bạt bên phải thôi. Đầu tiên tư thế đứng này, mình đứng hai chân rộng bằng vai và đứng bằng cái mũi chân trên là chính. Lưng bụng hơi hóp này, lưng khom và đầu gối phải trùng xuống để chuẩn bị liên tục những quả tấn công. Quả này mình có thể dùng để phản công lại luôn nhá, cực kỳ hiệu quả, mà nó lại dễ làm hơn quả giật trái rất nhiều. Mặc dù là quả nâng cao nhưng lại là dễ làm. Tư thế đứng này. Tiếp theo động tác tay, chúng ta sẽ đánh rộng hơn cái quả đôi công trái bình thường, nhưng vẫn dùng lực đẩy và cộng với lực bật của cổ tay. Tức là khi mình rộng hơn thì mình sẽ thu về này, thu về sâu hơn, đồng thời quặp cổ tay sâu hơn. Sau đó giống như kiểu dây chun ấy, bắn bật ra, bật ra, bật ra, bật ra, bật ra đến bóng này, tập bật ra. Nó phải rộng hơn nhá, rộng hơn cái động tác đôi công bình thường này. Thì quả này nó sẽ thu về sâu rộng hơn, thu về sâu rộng hơn và vả bằng cổ tay rất nhiều. Cổ tay chính, cổ tay mình sẽ vả ngang theo chiều vả ngang. Tiếp theo đó là đến cái tiếp xúc bóng. Thì ở quả này mình sẽ gần như vả ngang để dúi đánh cái đường chiếu thẳng xuống, vả ngang, bật ra, bật ra, bật ra, bật ra. Sử dụng lực cổ tay cực kỳ khỏe luôn. Cái này phải luyện tập. Mà quả này anh em mình tự luyện tập một mình ấy, nó cực kỳ hiệu quả và dễ làm luôn. Hãy tập một mình trong khoảng thời gian là vài buổi đi, để làm sao nó có một cái kỹ thuật tốt nhất, rồi bắt đầu mới đến tập với các bạn tập. Thậm chí mình tập một mình càng lâu càng tốt cơ mà. Mình có thể để bóng ở trên này, mình đẩy, hoặc là mình thả xuống. Gần như đây là quả bạt trái, cho nên cực kỳ uy lực. Nó uy lực đến nỗi mà đối thủ gần như là không đỡ được luôn, vì nó vừa bất ngờ lại còn vừa uy lực. Nhớ anh em là đúng. Nhưng có một cái là lưu ý, đặc điểm của nó là lại ít cơ hội sử dụng, chứ không phải lúc nào mình cũng có thể sử dụng được. Quả thấp thì mình chỉ để dám đẩy chuẩn thôi. Quả cao thì mình mới đẩy được mạnh như này chứ, đúng không ạ? Thả này, bật từ trong, bật ra, xuất phát từ trong bụng, thu hết về, thu hết cổ tay về, đưa cùi trỏ ra, vẩy, vừa vẩy vừa đẩy, tạo thành một cái lực cực kỳ lớn, gần như khẩu súng cao su. Mình giữ lại, tụ lực xong bật ra. Chúng ta cố gắng bật thẳng ra hết cỡ như thế này, mà mình giữ lại một chút, bởi vì qua cái thời điểm bóng là bắt đầu là nó sẽ tụ được lực rồi, là cái đoạn cuối này cũng không cần thiết lắm. Giữ lại, quá là chả giải quyết vấn đề gì, mà mình sẽ thu về rất chậm, đúng không ạ? Quá là thu về chậm lắm. Giữ lại, chỉ nên dùng ở xoáy lên thôi. Những quả lỏng mình vẫn nên tạo xoáy, hoặc xoáy xuống mình tạo xoáy. Quả này mình chỉ nên dùng ở xoáy lên thôi. Bắt đầu cổ tay cực kỳ khỏe luôn. Và anh em nên đánh, em đưa căng ra, nửa đẩy. Vừa rồi là mình đánh chưa nửa đẩy, đúng không ạ?
nhưng anh em nên đánh nửa nảy thì nó được cộng được lực của đối phương. Bắt đầu. Nửa đẩy dễ hơn nha anh em. Nửa đẩy dễ hơn. Đấy, mình có thể dùng để phản công này, để tấn công này. Nói chung là trường hợp dùng cũng khá là ok đấy. Nhưng chỉ trường hợp bóng xoáy lên thôi. Còn các cái loại xoáy khác mình nên dùng quả giật. Vì giật nó sẽ điều khiển được bóng tốt hơn. Dùng xoáy bao giờ điều khiển bóng cũng tốt hơn. Nào, em giật lên nhá. Phản công của đối thủ. Phản công. Hoặc là đối thủ flick sang, mình vẫn có thể đấm được. Đấy, để sử dụng được quả này thì anh em mình phải có một cái sơ đồ chiến thuật riêng để sử dụng quả này thật tốt. Ví dụ như mình phải xỉa thật nhanh thật sâu để đối phương giật nhấc cao lên thì mình mới có đấm lại là mới dễ, đúng không ạ? Quả này thấp là rất khó làm nhá. Bây giờ là một vài áp dụng trong thi đấu. Anh em lưu ý này, nếu đối phương giật xoáy quá là mình không nên cong hết cái cổ tay vào đâu, vừa phải thôi. Cong vào là bóng nó dội vào là mình sẽ bị chửa ngay, giật đấm bay ra ngoài mất. Cho nên khi mà gặp trường hợp xoáy quá, không cần nhiều lực, hãy cứng cổ tay và ấn luôn. Lúc đấy thì mình sẽ không cong cổ tay vào nhiều nữa. Quyết đoán lên. Phải chắc cổ tay. Xỉa sâu. Những quả này thường thường mình sử dụng ít cổ tay lắm anh ạ. Nhưng mà để mà hết lực thì vẫn phải dùng cổ tay nhiều. Nhưng mà khi đối thủ giật sang ấy, mình sử dụng thực sự với các bạn là mình sử dụng ấn lại ít cổ tay cực kỳ luôn. Không cần nhiều lực, chỉ cần mượn được lực đối phương là mạnh lắm rồi. Nào. Không đến lúc anh em mình bật lại nhiều cổ tay quá nó hỏng, không an toàn một tí nào. Chắc này, không cong về hết cỡ nữa. Chắc này thì nó sẽ vào. Đấy, trường hợp mình có thể là mình dùng để tấn công nữa, đúng không ạ? Cái ra bóng này. Đấy, thì nó chậm như thế thì mình mới nên sử dụng nhiều cổ tay. Còn lại khi đối thủ giật sang thì mình nên sử dụng là chắc, chứ đừng dùng cổ tay ật ạt nhiều. Đấy, cái đoạn này thì mình nên dùng này. Tiếp tục áp dụng anh em nhá. Chúng ta có thể phi dài đối thủ chơi với, xong chúng ta đấm bập bập bập. Đấy, đấm ngay. Quả đấy mình đấm hơi với. Anh em nghiệp dư, quả này rất dễ nha. Và hầu hết các vận động viên nghiệp dư sử dụng quả này nhiều. Do giật trái nó khó hơn. Anh em cứ vi toán loạn lên xong rồi đấm. Kiểu gì cũng thành một chiến thuật rất hay. Nhiều bạn là lên đến hạng B, hạng A đấy mà giờ chỉ nhờ cái kỹ thuật này thôi. Và vừa rồi mình đã hướng dẫn cho anh em kỹ thuật tăng lực trái tay. Xong rồi đây là một cái kỹ thuật mà dễ tập, dễ sử dụng mà cực kỳ hiệu quả nhá. Thế nên là anh em mình nên sở hữu kỹ thuật này trong cái bộ kỹ thuật đánh bóng bàn của mình. Cảm ơn anh em đã xem video. Nhớ ấn nút đăng ký, ấn nút like ủng hộ mình nha. Bye bye anh em.